Xin chào các bạn đã quay lại kênh YouTube của công ty Hiên Cho Nó Việt Nam. Và lực lượng như vậy của công ty thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách mà mình để, ví dụ như trong đây đang nó có chương trình rồi, bây giờ mình xóa, mình cài chương trình mới cho nó đi. Thì làm thế nào để mình xóa? Thì có hai cách. Một là mình sẽ factory reset nó bằng cách dùng cây tăm hay là cái kim hay là cái gì đó, mình sẽ chọt cái lỗ nhỏ nhỏ này, chọt đây thì nó sẽ reset về màn hình của nhà sản xuất. Rồi cách thứ hai nữa là các bạn nhấn giữ nút program, cách hai thì đỡ mất công phải cài đặt lại ngày giờ nha. Rồi thì nó đang có chương trình, lúc trước thì mình đã cài cho nó một cái chương trình là chạy theo tuần rồi, thì bây giờ mình bắt đầu xóa nó thôi. Thì mình sẽ nhấn nút program một lần nữa, chừng nào nó nổi lên chữ clear quit rồi nhấn giữ nút set. Đó, nhấn giữ nút set khi nào mà nó có end là ok, là xóa xong. Rồi thì bây giờ mình sẽ quay lại, mình kiểm tra coi nó xóa được chưa nha. Thì bằng cách là vô trong cái mục là test set, không có chương trình gì trong đây hết, là đã xóa xong rồi. Rồi như vậy thì nó đã xóa được cái chương trình trong cái con Tamer L7 rồi. Thì nếu mà các bạn cảm thấy video này hay thì vui lòng để lại like, subscribe cũng như là share. Xin chào và hẹn gặp lại.